Nếu bạn đã từng dạo quanh những khu đô thị ở thành phố Hồ Chí Minh hay Hà Nội, chắc chắn các bạn đã bắt gặp những quán phở nằm cạnh quán Kim Chi, những siêu thị K-Market đầy ắp đồ Hàn, hay thậm chí là những tiệm cà phê Hàn Quốc với bảng hiệu song ngữ. Người Hàn ở Việt Nam rất đông đúc. Trước tiên hãy nói về con số để các bạn hình dung được quy mô cộng đồng người Hàn ở Việt Nam. Có khoảng trên dưới 200.000 người Hàn Quốc đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam, từ những người làm việc, kinh doanh cho đến những người nghỉ hưu. Con số này khiến Việt Nam trở thành một trong những quốc gia có cộng đồng người Hàn lớn nhất ở Đông Nam Á. Riêng ở thành phố Hồ Chí Minh, khu Phú Mỹ Hưng được mệnh danh là Little Korea vì có hàng chục người Hàn Quốc đang sinh sống. Hà Nội cũng không kém cạnh với khu Mỹ Đình và Mễ Trì, tập trung rất nhiều những người Hàn. Đà Nẵng thì đang nổi lên là một điểm đến lý tưởng, đặc biệt với những người Hàn Quốc muốn tận hưởng cuộc sống gần biển. Con số trên dưới 200.000 người này không chỉ thể hiện sự mạnh mẽ của người Hàn Quốc tại Việt Nam, mà còn cho thấy Việt Nam đang trở thành một điểm đến hấp dẫn đối với họ. Nhưng câu hỏi đặt ra là tại sao người Hàn Quốc lại chọn Việt Nam? Câu chuyện về người Hàn tại Việt Nam bắt đầu từ những năm 1990 khi Việt Nam mở cửa kinh tế và Hàn Quốc bắt đầu đầu tư mạnh vào nước ta. Những người Hàn đầu tiên đến Việt Nam chủ yếu là những doanh nhân và kỹ sư làm việc cho những công ty lớn như là Samsung, LG hay là Hyundai. Năm 1992, khi Việt Nam và Hàn Quốc thiết lập quan hệ ngoại giao, làn sóng người Hàn đến Việt Nam bắt đầu tăng lên. Một trong những nhóm người Hàn tiên phong là những kỹ sư xây dựng, đến để tham gia những dự án cơ sở hạ tầng như xây dựng nhà máy hay là khu công nghiệp. Họ thường sống ở những thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Họ cũng mang theo gia đình và dần hình thành những cộng đồng nhỏ. Bây giờ, hãy đi vào lý do đầu tiên khiến người Hàn mê sống ở Việt Nam, bởi vì Việt Nam cảm giác rất Hàn Quốc. Đó là sự gần gũi về mặt văn hóa. Khi người Hàn đến Việt Nam, họ không bị sốc văn hóa, không bị xa lạ như đến các nước phương Tây. Lý do là vì Việt Nam và Hàn Quốc có nhiều điểm chung trong cách sống, suy nghĩ và cả cách giao tiếp với nhau, đều là văn hóa Á Đông. Cả hai nước đều chịu ảnh hưởng sâu sắc từ văn hóa Khổng giáo, đề cao giá trị gia đình, sự tôn trọng người lớn tuổi và tinh thần cộng đồng. Một điểm tương đồng khác là cách người Việt tổ chức những dịp lễ lớn. Tết Nguyên đán của chúng ta có nhiều nét giống với Tết cổ truyền của Hàn Quốc. Cả hai đều là dịp để gia đình quây quần, ăn những món truyền thống, chúc nhau sức khỏe và hỏi thăm họ hàng. Ẩm thực cũng là một cầu nối tuyệt vời. Các món ăn Việt Nam như là phở, bún bò hay là bún chả có sự cân bằng giữa các hương vị chua, cay, mặn, ngọt, rất hợp khẩu vị với người Hàn. Thậm chí là đi qua nhiều quán thịt chó thì cũng thấy người Hàn đang ăn xì sụp ở đây. Hơn nữa, Việt Nam nổi tiếng là rất thân thiện, hiếu khách. Điều này làm người Hàn Quốc cảm thấy dễ chịu và được chào đón. Tiếp theo, hãy đến với một lý do rất thực tế, đó là chi phí sinh hoạt ở Việt Nam rẻ hơn Hàn Quốc rất nhiều. Nói cách khác, được sống theo cách của Hàn Quốc, tiêu tiền theo cách của Hàn Quốc nhưng ở một môi trường rất rẻ như là Việt Nam. Nó giống như khi bạn nhận lương ở Hà Nội nhưng mà lên những tỉnh vùng cao phía Bắc hay là những tỉnh xa xôi để mà tiêu tiền. Nếu bạn từng đến Seoul hay Busan, chắc chắn bạn sẽ biết giá cả ở đó chát như thế nào. Một bữa ăn bình dân có thể tốn một vài chục ngàn won, tương đương với hàng trăm nghìn đồng. Trong khi đó ở Việt Nam, một tô phở ngon lành chỉ vài chục nghìn đồng. Đây là lý do khiến người Hàn, từ sinh viên, người trẻ đến những người nghỉ hưu, chọn Việt Nam làm nơi sinh sống. Về nhà cửa, sự khác biệt còn rõ rệt hơn. Ở Seoul thuê một căn hộ 2 phòng ngủ ở khu trung tâm thì trả rất nhiều tiền, nhưng ở thành phố Hồ Chí Minh, ở Hà Nội, số tiền đôi khi chỉ bằng một nửa. Nếu ở Đà Nẵng giá còn mềm hơn, cho một căn hộ đẹp và gần biển. Nói tóm lại là ăn uống, đi lại, giải trí ở Việt Nam rất rẻ. Một bữa ăn đường phố rất rẻ tiền và với người Hàn Quốc có khi còn chả đáng tính đến. Trong khi ở Seoul thì bạn khó tìm được một bữa ăn như vậy. Đi lại thì lại càng tiết kiệm. Ở một chuyến xe ôm công nghệ cũng chỉ tốn một vài chục ngàn đồng. Còn ở Hàn Quốc đi taxi vài cây số đã tốn nhiều hơn. Dịch vụ làm đẹp như là cắt tóc, làm nail hay là massage ở Việt Nam cũng rẻ hơn nhiều, khiến người Hàn cảm thấy ở Việt Nam mà rất là sung sướng. Và ngoài ra ở Việt Nam thì người Hàn rất là thích chơi golf. Bạn đến sân golf thì phần lớn ở những sân golf đó, người Hàn đều là những người ngoại quốc chiếm số đông nhất. Ngoài ra, Việt Nam còn là mảnh đất màu mỡ cho người Hàn Quốc kinh doanh. Nhiều người đã mở nhà hàng, trung tâm tiếng Hàn hay là những công ty xuất nhập khẩu tại đây vì chi phí khởi nghiệp thấp và thị trường phát triển mạnh. Nó giống như bạn dùng kinh nghiệm của mình và phát triển thị trường ở một quốc gia, ví dụ như là Lào hay là Campuchia. Nói tóm lại là Hàn Quốc họ đã đi trước Việt Nam ta rất nhiều năm, nên bây giờ khi mà họ mở những mô hình kinh doanh như vậy ở Việt Nam thì họ đã có rất nhiều kinh nghiệm. Bây giờ hãy nói về yếu tố địa lý.
một điểm cộng lớn giúp Việt Nam trở thành lựa chọn hàng đầu của người Hàn Quốc. Từ Seoul bay đến Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh chỉ mất 4 đến 5 tiếng, so với việc bay sang Mỹ hay châu Âu mất đến cả chục tiếng. Việt Nam gần Hàn Quốc hơn nhiều. Điều này rất tiện lợi cho những người Hàn Quốc, đặc biệt là những người làm việc cho những công ty Hàn Quốc tại Việt Nam, vì họ có thể hưởng mức lương Hàn Quốc, về thăm nhà bất kỳ lúc nào và sống theo kiểu của Việt Nam. Khí hậu Việt Nam cũng là một điểm thu hút rất lớn. Hàn Quốc nổi tiếng với mùa đông lạnh buốt, nhiệt độ có thể xuống dưới 0 độ C, tuyết rơi dày đặc. Trong khi đó Việt Nam, đặc biệt ở miền Trung và miền Nam, quanh năm ấm áp, nhiệt độ trung bình khoảng 25 đến 30 độ C. Và kể cả miền Bắc ở Hà Nội thì cũng không phải là quá khắc nghiệt với người Hàn Quốc. Người Hàn, nhất là những người lớn tuổi, rất thích khí hậu Việt Nam vì nó dễ chịu, không phải mặc áo phao dày cộp hay là lo đường bị trơn trượt. Việt Nam còn nổi tiếng với thiên nhiên và cảnh đẹp tuyệt vời. Từ Vịnh Hạ Long ở miền Bắc, Đà Nẵng ở miền Trung, Phú Quốc ở miền Nam, Việt Nam có vô số những điểm đến khiến người Hàn mê mẩn. Họ thích đi du lịch, thích khám phá, thích trải nghiệm, và khi sống ở đây, họ có cơ hội khám phá những nơi này với chi phí rất rẻ. Một chuyến đi Hạ Long chỉ tốn một vài triệu một người, trong khi du lịch ở Hàn Quốc có thể là giá gấp đôi, thậm chí là gấp 3. Đà Nẵng là một điểm đến đặc biệt yêu thích của người Hàn. Thành phố này vừa có biển, vừa có núi, lại có không khí trong lành và chi phí sinh hoạt rất vừa phải. Nhiều người Hàn đã chọn Đà Nẵng để nghỉ hưu hoặc làm việc từ xa. Thế nên đến những thành phố này gặp rất nhiều người Hàn Quốc lớn tuổi. Vị trí địa lý của Việt Nam một lần nữa cũng lại là một lợi thế lớn theo kiểu khác. Nằm ở khu vực trung tâm Đông Nam Á, Việt Nam là cầu nối giữa Hàn Quốc và các nước ASEAN khác. Điều này rất quan trọng với những công ty Hàn Quốc như là Samsung, LG, Lotte, những công ty đã đầu tư hàng tỷ đô vào Việt Nam. Samsung ví dụ có nhà máy lớn nhất thế giới ở Bắc Ninh và Thái Nguyên, tạo ra hàng chục ngàn việc làm. Nhiều người Hàn được cử sang Việt Nam để làm quản lý, làm kỹ sư, làm chuyên gia, và họ ở lại vì yêu thích cuộc sống tại nơi này. Vậy là các bạn đã hiểu vì sao người Hàn Quốc mê sống ở Việt Nam rồi đúng không? Văn hóa thì gần gũi, giúp họ cảm thấy như sống ở nhà. Chi phí sinh hoạt thì rất rẻ, giúp họ sống thoải mái mà ví tiền thì vẫn rủng rỉnh. Còn yếu tố địa lý, Việt Nam chúng ta là nơi có khí hậu ấm áp, có cảnh đẹp và vị trí cũng tương đối là thuận tiện di chuyển đến Hàn Quốc. Từ đó, Việt Nam trở thành một điểm đến lý tưởng. Cộng đồng người Hàn Quốc tại Việt Nam đang ngày càng lớn mạnh với những nơi như là Little Korea ở Phú Mỹ Hưng, ở Mỹ Đình, ở Mễ Trì, những quán ăn, những siêu thị phục vụ người Hàn. Từ những người đi tiên phong cho đến những người trẻ, người Hàn đã tìm thấy ở Việt Nam một nơi để sống, để làm việc và để tận hưởng. Và có lẽ với những người Việt Nam, người Hàn Quốc nổi tiếng nhất chính là huấn luyện viên Park Hang-seo. Và bạn có biết một dòng dõi họ Lý từ Việt Nam đã sang Hàn Quốc và thậm chí còn giúp cho đất nước này chống giặc ngoại xâm hay không? Hãy để lại ý kiến và hiểu biết của bạn dưới phần bình luận. Bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Có ai từng gặp người Hàn ở Việt Nam và nghe họ kể về trải nghiệm của họ? Họ có thích Việt Nam hay không? Còn bạn nghĩ gì về những người Hàn Quốc? Hãy comment chia sẻ ý kiến dưới phần bình luận. Nếu bạn muốn mình làm video về những chủ đề liên quan, ví dụ như là cuộc sống của những người đến từ những quốc gia khác, tại những thành phố khác tại Việt Nam, hay tại sao Việt Nam một số người lại thích sống ở Nhật Bản, thích sống ở Mỹ, hãy để lại ý kiến ở phía dưới. Đừng quên like, share và subscribe để ekip của bình luận viên Hải Thanh Story có thêm động lực làm thêm nhiều video hơn nữa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành. Cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.